Cả gần 50 cây đang nướng ở đây nè. Một ngày chỉ nướng là bao nhiêu cây Thuận? Bao nhiêu ký thịt? Một ngày là chắc cũng cỡ 1.000 cây. Wow. 10.000 một cây thôi đúng không chị? 10.000 một cây. Ở trong thì em thấy là có làm ra như chỉ đồ chua thôi đúng không? Đồ chua. Đồ chua. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với VM Food Travel. Thì chắc là chúc mọi người luôn có một ngày thật là nhiều năng lượng và nhiều vui vẻ trong cái bối cảnh hiện nay. Thì bắt đầu từ ngày hôm nay thì rất là coi như là đa phần là đều các nơi bán đồ ăn uống là phải mang về. Riêng các chỗ lớn thì họ vẫn giới hạn là 10 người thôi, chứ cũng không có lớn. Thì Phú cũng sẽ cố gắng để chia sẻ những cái địa điểm ăn uống cho mọi người và kiếm một cái góc nào đó hoặc là đem về nhà để mà quay cái món ăn chia sẻ đến cho cả nhà nha. Hiện tại thì Phú đang ở địa chỉ là khá xa, 823C tỉnh lộ 10, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân. Ở đây sẽ có một cái xe bán nem nướng, rất là mình thấy là nướng trên lần đầu tiên mà Phú mới thấy là nướng nem nướng cho một cái vị lớn như vậy, nướng nhiều như vậy. Thì bây giờ chắc là mời cả nhà chúng ta qua tìm hiểu cái xe nem nướng này một tí xíu nha. Chúng ta có thể mua về ăn với bánh mì, ăn bún cũng được. Đừng quên like, share cũng như là ấn vào nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Đây cả nhà ơi, thì cái bãi nó hơi nhỏ, nếu mà mọi người đi mọi người sẽ không thấy. Để là nem nướng cô Thủy nè, và chị đang nướng là chị Trân. Dạ em chào chị. Và trời ơi cả nhà thấy không, lần đầu tiên thấy một cái vỉ nướng nó bự như vậy. Rồi người ta nướng chỉ có khoảng có 1/4 cái miếng này thôi. Chị ơi cho em hỏi là mình là 6 giờ sáng là chị đã bắt đầu chị bán rồi hả? Dạ 6 giờ. Dạ. Chị nướng tới bán tới mấy giờ? 6 giờ. 6 giờ sáng, 6 giờ tối. Dạ. 6 giờ sáng đến 6 giờ tối luôn. Ôi, vậy là chắc là số lượng nướng rất là khủng nè. Mọi người có thể thấy là nội ở đây không là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mấy. Này cũng cả gần 50 cây đang nướng ở đây nè. Một ngày chỉ nướng là bao nhiêu cây Thuận? Bao nhiêu ký thịt? Một ngày là chắc cũng cỡ 1.000 cây. Wow. 10.000 một cây thôi đúng không chị? 10.000 một cây. Ở trong thì em thấy là có làm ra như chỉ đồ chua thôi đúng không? Đồ chua. Đồ chua. Đây mọi người nhìn nè, chị đang sử dụng tới 3 cái bếp than ở dưới. Đó. Cái này chị có phải chế gì không? Không, cái này là không có phải chế gì hết. Và cái xe nó vậy, cái chị bỏ vô. Là cái xe nó như vậy là bỏ cái chỉ nó vô. Chị bán ở đây lâu chưa? Gần 1 tháng rồi. Gần 1 tháng ai? Rồi. Hấp dẫn chưa nè. Sáng mọi người có ở gần đường này thì chạy qua chúng ta mua ăn không thì mua bánh mì về kẹp vô là ăn với bún. Wow. Cái này chị phải thức dậy từ mấy giờ chị làm rồi? 5 giờ là chị đã thức dậy rồi, là lên đây là dạ. bỏ lửa bỏ đồ, đúng 6 giờ là
Nhưng mà còn mấy cái này là Cái này là có người ta chở tới. À, là chị lấy về chị bán thôi hả? À. Trời ơi. À, cả nhà có thể nhìn thấy ra là vừa có chín sơ mà mới chín có một mặt, cũng có cây chưa chín. Một cây về mình nướng là khoảng bao lâu chín vậy? Chắc cũng phải cỡ 5-10 phút. 5-10 phút. 5-10 phút. Nếu mà lửa già là chắc cỡ 5 phút, mà nếu mà lửa non thì chắc cỡ 10 phút. Dạ. Có mấy cây bị cháy nè, lát hồi chị cắt ra bỏ. Cắt ra bỏ. Thì ăn mọi người có thể thấy ở trên đó là nếu mà chúng ta ăn là có tương ớt, tương cà, chị xài gói là Solimax thôi. Những cái cây chín ở trong tủ. Không biết mọi người có thấy không, trên Phú đứng ở đây là đang rất là bị chói, nhìn nó lên màu cũng rất là óng ánh, ngay hướng nắng ngược nắng. Đây nè, đây là những cái cây chưa có thành phẩm, mới còn sống. Cái này là một hộp vậy chứ chứa được bao nhiêu cây vậy? Một hộp này là 100 cây. Một hộp 100 cây. Rồi. Nãy chị nói ngày chị bán 1000 cây, vậy là 10 hộp. 10 hộp. Mình có nghỉ ngày nào không chị? Không có nghỉ ngày nào. Bán thường xuyên. Lúc trước chị bán cái gì là mà giờ chị đổi qua bán cái này? Lúc trước là bán bún khô. Chị bán bún khô. Dạ. Người ta chỉ quyết định đổi qua cái này bán. Quyết định bán này. Thấy nướng cái này nó nóng, nó hừng hực luôn á. Cái này nướng bán nó khổ hơn. Dạ. Nóng lắm, đứng cả ngày chịu không nổi. Dạ. Quay ngủ. Mà bán thì nó lại dễ hơn bán hơn cái dễ hơn. Bún thì nó bán lung tung lang tan đủ thứ, bỏ này chút cái kia chút, còn cái này nó tới nó mua cái mình bỏ vô bị là xong. Dạ. Là nó khỏe. Đem nó không lấy gì hết. Rồi cả nhà, chị mình vừa ra bán cái là thế liền một người để mà vô nướng, chứ không có để cho nó để nằm nướng như vậy. Thôi kìa cả nhà ơi nè, thì ở trong đây là có một chị là đang làm đồ chua đó. Ủa sao em thấy là mình có nước mắm nữa gì chị? Đúng rồi, nước mắm ăn kèm chung với thịt đó đó. Thịt nữa hả? Chị đổ vô chung cái bình đồ chua luôn. Nhưng mà cái này chắc là phải nói mới có đúng không chị? Vậy là mọi người nếu mà mua mà dạng mà mua lẻ giống như mình về mình mua bún á, là chị ở đây có sẵn làm nước mắm luôn nè. Mình sợ nếu mình ngại về mình nhà mình không có nước mắm á là mình xin một bịch, còn không á thì chúng ta ăn với tương ớt, tương cà thôi. Đó, gần như là chín đều hết rồi cả nhà ơi. Rồi phải công nhận là mới bây giờ là mới 7 giờ mấy thôi mà nắng nó ngược bên á, nó đánh vô là hơi nắng hừng hực rồi. Mà chị đứng nướng chắc cũng phải thay ca chứ hả chị hả? Có khi chị đứng cả ngày của mình. Dạ. Bữa đêm mới có người em biết đó. Được quá. Ủa chị ơi cho em hỏi là bữa giờ cái mùa này nè chị bán có khó khăn không? Có. Cách độ mấy ngày đây là so với một tháng trước thì chị bán như thế nào? Mà bán ối hơn. Dạ. Ối hơn. Chậm hơn nhiều. Chậm hơn nhiều. Thường hồi trước là chị bán cái giờ này thì sẽ đông. Đông lắm, mấy bữa tháng trước giờ này là đông lắm. Dạ. Đây là... Nãy giờ cái giờ này buổi sáng em thấy là đáng lý cũng cái giờ ăn sáng mà cũng rất là ít người tới mua. Cái buổi sáng là đứng bán không kịp. Dạ. Đúng không? Cả nhà thấy không? Ít ở đâu cũng bị ảnh hưởng hết. Rồi chắc là mình cũng phải mua mình ăn thôi. Chỗ để biết á. Dạ, nhưng mà chị có đi chỗ nào không? Chị ở bên quận 4 rồi chị qua bên 3 chị nhiều khi chị mới đi đường này. Rồi bữa chị thấy đi ngang là thấy nay cũng ăn thử, nay sơ hơn ăn thử gặp em. Dạ. Rồi sao thì chị Ôi chị khán giả kênh. Đồ chị bán ngon lắm. Dạ. Chị ăn mấy lần rồi? Dạ không có, chị nghe giới thiệu, bạn chị giới thiệu nay chị mới ăn lần đầu luôn á. Chắc cũng giống em à. Bữa nay em lên em để chia sẻ cho mọi người. Chị cũng mới nghe bạn chị nói bên đây có chị nhiều người bán lắm nhưng mà nói chị này ngon.
Thấy cái xe chỉ bự nhất này mới thấy lần đầu luôn nè. Thường. Bự em Dạ. ngàn rẻ quá trời. Dạ. Hai đứa giúp chị nha. Dạ. Chị đi trước nha. Dạ, dạ chị. Vô. Giờ chị lấy giùm em 6 cây đi. Gì ở đây? Đây, chín để sẵn này. Đó, mời nướng chín đó. Đói quá. Ở nhà không cảm. Đây. Ở chỗ qua đây. Ok. Đang thử nước mắm không vậy? Ở đây không có nước mắm. Dạ. Ăn tương à? Dạ cho em bịch tương cà đi. Rồi, cả nhà thay xíu nha, Phú mới vừa trả lời comment xong của một bạn ở cho cái clip là bánh mì thịt chả 15.000 ở vỉa hè mới quay ở quận Tân Bình đây. Thì mình đọc mới mà sáng sớm mà mình đọc nửa đầu cái nửa đoạn đầu mình thấy rất là vui, mà nửa đoạn sau mình thấy mình bị chửi hơi bị nặng bị xúc phạm hơi bị ấy. Mình sẽ đọc như vậy cho cả nhà thông cảm cho mình nha. Bạn đi 1997 Phương nói là kênh này mình thích coi mà sao ghét bạn Phú ghê, là mình thấy vui vui thôi. Lúc nào cũng lựa đồ ngon mắc tiền ăn, còn món rẻ tiền toàn là cho bạn mèo ăn không à. Phú tham ăn qua Phú ơi, chơi cho công bằng một tí, mà cái này viết in qua nữa đừng bần tiện như vậy, thấy video nào cũng vậy. Trời ơi tôi quan ức quá thiệt. Đây bây giờ này, đây Bích đây, bạn thì Phú xin giải thích với mọi người là mèo rất là kén ăn là thứ nhất. Cái thứ hai nữa là mèo tùy lúc, cái bao tử lúc ăn lúc không ăn. Thứ hai, cái thứ ba là yên tâm là lúc nào mèo cũng ăn, không ăn ở đó cũng mang về. Phải không bạn trả lời giùm. Đúng rồi bạn ơi, nói chung là bạn đừng chửi nó tội nghiệp. Đó, thì nói chung là nếu mà tụi mình mà không có cái sự hợp tác gì thì không thể nào mà làm việc đến bây giờ đâu cả nhà ơi. Rồi thôi bây giờ Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức nem nướng chị Thùy. Rồi hiện tại thì Phú đang đứng ở một cái góc vỉa hè rất là an toàn cả nhà. Và đây, hey, bữa bớ thần kỳ từng ít Solimet đem theo. Mời cả nhà cùng nhìn lại cái cây thịt nướng ha. Chị nướng nhìn nó rất là ướt át mà nó kẹo. Mà lúc sống nhìn nó rất là trơn tru, nó không có gì ha. Rồi sau khi nướng xong nè cả nhà thấy không, nó ướt, nhìn nó bóng lưỡng nè. Mà lưu ý không có phết cái gì luôn nha. Không có phết gì luôn á, lạ kỳ vậy đó. Làm như nướng xong á bắt đầu là những cái gia vị nó ấy. Bây giờ ăn không chứ. Rồi cái lớp áo bên ngoài nó ngọt, vừa nếm một cái ngọt luôn. Cái cây này tôi thấy đây là chị bán là như hơi cái lượng mỡ trong cái cây này không có nhiều, gần như là nạc thịt không à. Nghĩ là thêm phần mỡ nhiều quá thì nó sẽ có thêm cái độ béo nhiều hơn. Cái này hơi nạc. Đó. Cái áo bên ngoài thì là nó ngọt. Một cây. Từng ớt lên nha cả nhà. Cây này theo cá nhân Phú thì ăn khoảng cái vị của mình thôi, mình ăn 2 cây thì mình sẽ thấy nó vừa. Nếu thêm cây thứ ba nó ngán không ăn được, tại vì lúc nếm vô đầu thì nó có vị ngọt rồi mà ngọt của dạng ngọt đường á, mà không có gắt. Nhưng mà ăn hết một cây hồi nãy á thì nó cái vị đường ngọt nó vẫn còn đồng nhẹ ngay cần cổ, nó hơi gắt nhẹ đó. Ý nhiều rồi.
Tôi đó vô là khác liền nữa. Có thêm vị cay rồi. Chung là cây này 10.000 mình thấy là mập, ăn ok. Rồi. Và đối với vị của mình thì gọi là xuất sắc thì chưa. Bình thường đó, ăn Đúng không rồi. nói được đó. Được. Mua về ăn cái bún thì nó ngon hơn là ăn không vậy. Ok. Ăn ok nha cả nhà. Thế thì ăn 2 cây no thì các bạn. Rồi còn chút nữa. Rồi, chắc cũng đến lúc kết thúc cái video ở đây thôi. Thì mình mới phát hiện là đối diện là sẽ có một cái xe nữa là cũng chung với của chị bên kia luôn. Thì có 2 bên đường đó, mọi người mua bên nào cũng được, giống nhau hết. Rồi, thì cá nhân Phú thấy thì với giá 10.000 một cây nó cũng đầy đặn, ăn 2 cây là no thì cũng rẻ. Thì hương vị là sẽ ướp mà thiên về độ ngọt nha cả nhà. Ngọt đôi khi ăn thì nó lại không, nhưng mà ăn hết cây thì cái vị ngọt lại bám lại. Đó là cái cảm nhận cá nhân của Phú chia sẻ ngày hôm nay, ăn rất là được, ok. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ nha. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn khi chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Hy vọng là trong cái mùa này thì cố gắng được thế nào clip nó sẽ đơn giản như thế nào thì mọi người cũng thông cảm cùng chúng ta vượt qua cái giai đoạn khó khăn này nha. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà.